nhằm hết cơm xong thì nhom miến ní nhom phở thầy trứng ôi lần ôi mình tên món á thầy trứng đó nhá to một tiết mà đẹp rấy nè lần xô xô mòn cô sẽ cây bốc hai nhưng mà tham chỉ mới tôm xó đấy là củ sáo mà tê túm hai nhưng mà học tỏ họ lấy nắng chọc đó thôi chỉ mới nhom tặng ở cái ní tụi bông lấy nhom chọc đam liên thấy ngày sáng sấn để nhom phòm bao là bay liên sập thấy nè nhé lấy cho một tiết nhâm chập đạp bên lông hẹp thử
lời ní nhung cho đam bông rụng đấy tôm tiết nhung đặt cơm xô chố ní tôm tiết nhung cho đam cắt thấy lời ní nhung cho đam đã trà khướng vâng nói chúng ta phải trà chỗ khướng bóc cho môi nâng tầm xô đấy là cối sau một tay túm ní lời nâng khướng bao giờ ban xuôi ấy nhưng đạp không cùng trăm chỗ cột máu tôi mà tiết nhậm ra tạc trấy chỉ mỗi nhằm xài sụp chỗ ôi phần như là xuôi mau muốn ấy ní nhậm đã thấy chỗ chả sạch trồn tích đặng bê đừng ngoan sạch thấy nữa còn tụi bà có phân như làm xôi mau món ấy nấy lời nó thấy bao nhiêu cho anh ấy nhưng chặt lại đây chỗ cho mùi nha slực mà đẹp tới mình chân ní lời nắng cha cái đai thầy được bao nhiêu cho anh hỏi tờ nhâm cho môi nhâm tận ở kia ôi khẩn với lòng coi chia mau món ấy nè thấy cái trường nó cha cường chắc cha cái đai cho anh tên món ấy miền Việt lắm á
ឆ្ងាញ់មែនតើអរគុណអ្នកទាំងអស់គ្នាចំពោះការទស្សនាវីដេអូរបស់ខ្ញុំបាយបាយ